Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Chill with Chi. Và ngày hôm nay hãy cùng theo chân mình đến Thụy Sĩ nhé. Mình đến Thụy Sĩ vào những ngày cuối tháng 9, tức là đầu thu. Nhưng không may là những ngày mình đi thì trời rất là nhiều mây và có cả mưa. Thế nhưng Thụy Sĩ vẫn không làm mình thất vọng. Đây quả thật là một đất nước không gốc chết. Ngày đầu tiên ở Luzern, bọn mình đã thức dậy thật sớm để bắt chuyến tàu đầu tiên đến Wiesnau. Hồ Luzern là hồ lớn thứ tư ở Thụy Sĩ, nằm lọt thỏm giữa các dãy núi thuộc dãy Alps. Vì vậy mà nơi đây cảnh sát rất tuyệt vời, yên bình như tranh vẽ. Từ Luzern ra Wiesnau sẽ mất khoảng 40 phút đi bằng tàu thủy. Nhờ đến Thụy Sĩ mà mình có dịp trải nghiệm hết các loại phương tiện công cộng, từ xe bus, tàu thủy, tàu hỏa. Thế nhưng có lẽ mình thích nhất đó là tàu thủy. Trên tàu có cả nhà hàng có thể phục vụ thức ăn và nước uống. Một điều mình thích ở Thụy Sĩ đó là ngoài các biển hiệu thông báo trạm dừng thì còn có cả hệ thống loa phát thanh bằng tiếng Đức và tiếng Anh. Đến Wiesnau, bọn mình bắt tàu hỏa bánh răng để lên đỉnh Rigi. Một tip đi tàu bánh răng là chuyến đi lên các bạn hãy ngồi bên phía tay trái và chuyến về hãy ngồi bên phía tay phải để thuận tiện cho việc ngắm cảnh hơn. Tuyến đường sắt lên núi này được xây dựng vào năm 1871, cũng là tuyến đường sắt đầu tiên ở châu Âu. Trạm cuối cùng cũng chính là đỉnh Rigi. Rigi được mệnh danh là nữ hoàng của các ngọn núi. Mặc dù không phải là ngọn núi cao nhất ở Thụy Sĩ, thế nhưng hàng năm vẫn có một lượng lớn các du khách lựa chọn đến thăm nơi đây. Mình vừa lên đến đỉnh núi thì cũng là lúc tuyết bắt đầu rơi. Vì tuyết rơi cho nên có rất nhiều mây và không thể nhìn thấy được khung cảnh phía dưới. Mình nghĩ là đi vào mùa hè thì chắc chắn khung cảnh ở đây còn tuyệt vời hơn nữa. Trên đường về thì nắng cũng đã bắt đầu lên và tuyết đã ngừng rơi. Mình sẽ quay cho các bạn xem khung cảnh dọc đường đi nhé. Ngoài lựa chọn đi thẳng bằng tàu bánh răng từ đỉnh Rigi về lại Wiesnau, các bạn cũng có thể dừng ở trạm Waggis, sau đó đi cáp treo xuống.
Về đến Lucerne thì đã là vào buổi trưa và địa điểm kế tiếp mà mình sẽ tham quan đó chính là cầu Chapel. Đây là cây cầu gỗ có tuổi đời lâu nhất ở Thụy Sĩ, dài 240 mét. Bên trong mái che có khoảng 120 bức tranh vẽ về lịch sử Lucerne. Sau một hồi tham quan phố cổ Lucerne thì mình đã tìm được một tiệm bán bánh mì Việt Nam và mua một ổ bánh mì Hellway Takeaway để ngồi thưởng thức cạnh bờ hồ Lucerne. Đây có lẽ là ổ bánh mì đắt nhất mà mình từng ăn. Và địa điểm tham quan cuối cùng ở Lucerne đó chính là tượng đài sư tử. Tượng đài này đã được khắc để tưởng niệm những người lính Thụy Sĩ hy sinh bảo vệ cung điện Tuileries ở Paris trong cuộc cách mạng Pháp năm 1792. Tạm chia tay Lucerne, mình sẽ đi tàu để đến Interlaken. Ở Thụy Sĩ, mình đã nhờ chị host mua giùm một tấm vé làng để có thể sử dụng được các phương tiện công cộng. Từ Interlaken, bọn mình di chuyển thẳng đến Lauterbrunnen. Lauterbrunnen trong tiếng Đức có nghĩa là nhiều thác, bởi vì ở đây có đến 72 ngọn thác đổ thẳng từ các vách núi. Đây có lẽ là điểm dừng mình thích nhất trong suốt chuyến đi, bởi vì khung cảnh ở đây cứ như trong truyện cổ tích. Lauterbrunnen là thung lũng thấp nhất. Thông thường khi đến đây, các du khách sẽ lựa chọn dùng cáp treo để đi di chuyển tới các làng cao hơn như Wengen hay Moren. Thế nhưng hôm nay thì trời khá nhiều mây, cho nên bọn mình quyết định là sẽ chỉ tham quan xung quanh ngôi làng này thôi. Chọn dừng chân ở một tiệm cà phê bé bé xinh xinh. Đến Thụy Sĩ thì mình thấy là cà phê hợp khẩu vị mình hơn so với cà phê ở Mỹ. Về đến Interlaken đã là xế chiều, mình quyết định đi dạo một vòng quanh phố trước khi ăn tối. Thế nhưng vì là thứ ba cho nên khá vắng khách, mặc dù trời vẫn còn sáng. Buổi sáng ngày cuối cùng, Thụy Sĩ đón một cơn mưa nặng hạt. Mình bắt xe bus để đến Izawa trước 10 giờ sáng. Thế nhưng vì trời mưa cho nên có rất ít du khách. Nhờ vào bộ phim Hạ cánh nơi Anh mà ngôi làng này đã trở nên rất nổi tiếng. Thông thường các du khách sẽ phải xếp hàng để có thể chụp ảnh sống ảo check-in ở đây. Trời mưa không hề làm giảm đi nét đẹp của Izawa, mà ngược lại, nó còn trả về sự thanh bình vốn có của ngôi làng này bởi sự vắng mặt của các du khách. Mình chọn đi tàu thủy về lại Interlaken.
Một điểm đặc biệt là mặc dù Thụy Sĩ có rất nhiều hồ, thế nhưng quốc gia này lại không hề giáp biển. Từ trạm Prince, mình dùng tàu để lên thẳng Grindelwald. Nếu như Lauterbrunnen là một thị trấn bước ra từ truyện cổ tích, thì Grindelwald lại là một ngôi làng tập trung phục vụ khách du lịch. Ở đây có rất nhiều nhà hàng, khách sạn, cũng như rất nhiều hàng quán bày bán các món quà lưu niệm. Đứng từ đây, du khách sẽ thấy được những khung cảnh đẹp như tranh vẽ, như những ngọn núi quanh năm bao bọc trong tuyết trắng, hay những ngôi làng thưa thớt bình yên trải trên những thảm cỏ xanh mướt. Ngoài việc là quốc gia đắt đỏ nhất thế giới, Thụy Sĩ còn được mệnh danh là đất nước đẹp không góc chết. Và quả thật, Thụy Sĩ đã không phụ lòng kỳ vọng của mình. Mình hy vọng sẽ còn cơ hội để trở lại đây trong một ngày xuân nắng ấm hơn và có nhiều thời gian để khám phá quốc gia này hơn. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video và hẹn gặp lại mọi người trong chuyến đi kế tiếp nhé. Còn bây giờ thì mình phải tạm biệt Thụy Sĩ thôi.